Đây là máy em biến tần Simovert VC. Sau khi sửa chữa xong rồi, tiến hành test cho chạy motor. Đây, motor đây. Chào dần nha. Tần số đang lên này. Tối đa 5 hết này. Motor đang quay nữa. Đo được áp đầu ra. Pha cân nhé, dòng ok nha.